Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh xiết nha. Một món bánh giòn rụm, thơm ngon, có thể hấp hoặc là mình chiên gì cũng ngon luôn á. Đơn giản lắm, mình có cái khuôn á, mình ép ra một cái là được à. Không có cầu kỳ giống như là cái kiểu mà mình làm từ bằng tay á. Ngon, giòn và thơm, bên trong thì nhân thịt củ đậm đà nè. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột, mình dùng cái bột mì đa dụng, thì các bạn dùng loại nào cũng được hết. 200g thịt nạc dăm xay ra nha. Một cái tay nấm mèo ngâm nở. Chút xíu muối. Nửa cái củ cà rốt. Nửa cái củ hành tây. Bên đây hiện củ sắn nhỏ thôi. Một ít hành lá. Bột thì mình dùng ở đây nguyên gói này là 500g. Làm nhiều cất vào trong ngăn mát tủ lạnh ăn cũng ngon nữa. Rồi mình cho muối vô, trộn sơ cái nha. Nếu mà các bạn ăn lâu thì mình để ngăn đông. Nấu sẵn cái nước sôi ha, nước phải sôi luôn bột nó mới nở. Rồi mình cho vào trong đây cứ 2 lượng bột là 1 lượng nước sôi. Các bạn ăn nhiều ăn ít thì nhân chia công thức ra là được à. Cho vào thì mình trộn đều. Trộn từ từ vậy nè. Bột nó sẽ phủ đều. Rồi các bạn thấy nó sẽ không có bị khô nè ha. Và nó không bị nhão nữa. Mình dùng nước sôi vậy là rất là chính xác luôn. Bánh nó cũng giòn ngon. Nhồi đều lên. Các bạn cho vào trong đây muỗng canh dầu ăn. Bột có dầu ăn thì nó sẽ bóng mướt hơn. Khi mà mình nhồi á, cái khối bột nó cũng láng mịn. Nhồi thành khối. Nó tụ thành khối vậy nè, không quá nhão mà cũng không có bị khô đâu. Bây giờ mình sẽ đậy lại để cho bột nó nở một chút xíu, khoảng chừng 10 phút. Thời gian đó thì mình đi làm phần nhân. Xắt cái củ cà rốt ra nhỏ nhỏ. Các bạn sẽ xắt sợi lại ha, hoặc là mình xay cũng được nữa. Xắt thì mình xắt nhuyễn nhuyễn một chút, cho vào trong nhân nó sẽ đều ngon. Củ sắn cũng vậy luôn, mình cũng xắt tương tự vậy nha, xắt hạt lựu nhỏ nhỏ thôi. Xắt toàn bộ cái nguyên liệu xong thì mình để qua một bên, chuẩn bị đi xào nhân. Rồi bây giờ mình đi xào nhân nha. Nguyên liệu mình đã chuẩn bị sẵn sàng rồi nè. Bắt lên trên bếp, ở đây là 3 muỗng canh dầu ăn. Phi thơm cái phần hành tây trước nha. Cho hành tây nó dậy mùi thơm lên. Rồi các bạn sẽ cho thịt vô mình xào. Cái phần thịt này xào với lửa lớn để cho thịt nó săn, nó thơm và nó rời ra. Xào sơ thì mình thấy thịt nó săn rồi nè. Rồi sẽ cho tiếp củ sắn và cà rốt vô. Các bạn cũng đảo đều lên. Khi mà cho củ vô thì mình để mức lửa nhỏ vừa thôi, đừng có lớn quá để cho phần củ này nó chín. Tiếp theo là nấm mèo nè, cũng xào đều lên cho nó thơm. Mình nêm vào trong này muỗng canh đường, muỗng canh hạt nêm, muỗng canh dầu hào, tiêu xay nữa. Rồi trộn đều tất cả lên. Hành lá cho vô luôn. Trộn đều tất cả lên để cho gia vị nó thấm đều vào trong nhân. Thì mình xào cho nó khô nước lại, đừng có bị ướt. Quay trở lại bột. Bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ lại nha. Bột mình để cho nó nghỉ thì cái phần da bên ngoài nó mịn hơn. Cho chút xíu bột áo. Đừng có cho bột áo nhiều quá, bột cũng dễ bị khô ha. Mình nhồi sơ lại cho khối bột của mình nó mịn và nó láng ở bên ngoài á. Chia bột luôn. Cái bánh nhỏ thôi nên là các bạn chia cái phần bột đừng có lớn quá. Mình chia hết ra, xong rồi cái mình lấy từng viên bột á. Các bạn nhồi sơ cái mình ép nó. Rồi cái cán cho nó mỏng ra. Cán mỏng vừa cái khuôn vậy đó. Mình dùng cái khuôn lớn thì mình cán cho nó vừa cái khuôn. Rồi cái để qua một bên. Đây mình để vừa cái khuôn vậy nè. Cái múc nhân vào giữa. Cái bánh thì mình cho muỗng canh là vừa ha. Ép hai cái đầu lại. Đè cho nó chặt xuống. Thì tự động cái mép nó tạo hình ra đẹp à.
Xung quanh này á, còn dư thì các bạn cắt bỏ bớt nha, để cho cái bánh nó gọn, nó đẹp. Vậy là xong rồi đó. Làm tương tự những cái bánh còn lại. Có cái khuôn này nè, mình thấy làm nhanh lắm. Thay vì á, mình phải đè bằng cái chén để tạo cái hình tròn nè, rồi lấy cái tay siết thành những cái mép bánh nữa. Thấy nó khó khăn. Làm khuôn này đơn giản lắm, rút ngắn được gấp 5 đến 7 lần thời gian luôn á. Mình làm xong hết rồi. Thì cái bánh này nếu mà các bạn không ăn hết, cho vào hộp mình cất cũng được, hoặc là mình đem chiên ngay cũng được. Mình chuẩn bị dầu sôi thì mình thả bánh vô chiên. Như vậy thì cái lớp bột ở bên ngoài nó giòn đều, nó không có bị chai. Thả vô rồi các bạn chiên ở mức lửa trung bình thôi nha. Đừng có chiên lửa lớn quá, nó áp phần bột ở bên ngoài thì nó giòn cũng ít á. Chiên từ từ thì cái độ giòn nó nhiều. Trở bề nó một cái rồi các bạn để yên ha, mình chiên cho nó vàng đều hai mặt bánh luôn. Nếu mà chiên trong cái nồi á, thì các bạn đè nó xuống cho nó ngập dầu khỏi phải trở. Còn mình chiên trong cái chảo thì nó hay nổi lên trên vậy nè. Phần bánh này mình chỉ chiên một ít thôi, còn một ít đó thì mình cất vào trong hộp. Rồi đậy kín nắp lại ha, cái cho vào trong ngăn đông tủ lạnh. Thì mình để được khoảng 2 tuần nha, khi ăn á, các bạn lấy ra mình chiên à. Quay trở lại cái chảo bánh, bây giờ mình thấy nó vàng đều rồi nè. Chiên đến khi nào mà các bạn thấy nó vàng đều quá, nó giòn, vừa con mắt á, thì mình hãy vớt lên nha. Còn nếu mà chiên mà trắng quá thì khi mà mình ăn á, nó cũng ít giòn nữa. Vàng vàng chút mà mình ăn á, nó giòn. Vớt lên cho nó ráo dầu. Rồi cho qua bên đây, có thể lót miếng giấy thấm dầu. Mình chiên xong hết rồi thì ăn cùng với tương ớt nè, maizena. Đơn giản mà ngon ha. Mình làm chút xíu là có ăn rồi. Có cái khuôn này thì mình mua nguyên bộ 4 khuôn có mấy chục ngàn à. Trong những cái tiệm đồ nhựa ra cái hình dạng bánh cũng đẹp nữa. Bên trong là nhân củ và thịt nè. Ở đây thì mình không có thích ăn thịt nhiều, cho nên là mình dùng củ nó nhiều hơn chút. Chấm với tương ớt nè. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức ha. Ở bên ngoài thì nó giòn giòn, bên trong thì xốp mềm chứ không có giòn tới bên trong ha. Nhưng thì nó ngọt, giòn giòn đậm đà lắm. Dễ làm mà mình thấy nhanh nữa. Bây giờ mời các bạn vào bếp thực hiện ha. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.